Đẹp hơn lần trước đúng không? Đội kia truyền hình trực tiếp luôn, bắn pháo hoa. Quay gần hơn. Hôm nay vẫn bắn 15 phút mà. Đúng không nhỉ? Phóng 15 phút đúng không? 15 phút. Hoàn toàn. Bừng. Này quả cao chắc bắn lên phóng lên. Mai em mang từ trong kia ra đẹp không? Cũng được. Nhiều cực kỳ luôn. Đây. Vừa mới mang ra hay hôm Tết. Hôm Tết à? Tết gì? Bây giờ nó bắt đầu nở, cái này em mang đưa cho mọc trong kia không? Bây giờ 208 hoặc kia ra. À, mình mang cây ở trong kia ra rồi. Đúng rồi. Nhiều lắm. Thế cây ở chỗ trước cửa chú Lồng ấy có hoa không? Có đây. Nhiều không? Nhiều. Cây trước cửa nhà chú Có. cũng là lỡ trước lỡ Tết hay là sau Tết? Hả?
cầm canh Đúng. nó mới rồi. Pháo con lợn. Sắp hết rồi đấy.